Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục giới thiệu và nhận định sớm các nhân vật của Reverse 1999. Nếu như các bạn hỏi tại sao giờ này mới có video về Lopera, thì lý do lần này là phiên bản Global và CN trùng lịch, nên là nó cộng dồn content với nhau. Và tôi thì không thể đỡ được quả trùng lịch này, nên là bây giờ mới có thể lên video cho các bạn, chứ không phải là do tôi lười. Dù sao thì đây là video về Lopera, một nhân vật hỗ trợ mới được ra mắt ở phiên bản 2.2, sau khi nhân vật giới hạn Anjonala vừa có màn ra mắt rất bùng nổ. Vậy nên, hãy cùng tìm hiểu xem Lopera có làm tốt như nhân vật đi trước hay không qua video này. Lưu ý rằng, đây là những nhận định từ trải nghiệm vô cùng sớm của bản thân mình và có thể không có chính xác trong tương lai. Vậy nên, video chỉ mang tính chất định hướng và hãy xem với một tinh thần thoải mái nhất. Bắt đầu nào! Lopera được định hướng là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng và hồi phục, mang thuộc tính Beast và gây sát thương Reality Dam. Điểm đặc trưng của cô nàng chính là khả năng tăng cường sát thương qua hiệu ứng Bullet. Ngoài ra, Lopera còn có khả năng cung cấp debuff burn lên kẻ địch qua đòn đánh. Kỹ năng đầu tiên là Winning Chief, một loại thẻ kỹ năng dạng channel. Khi thi triển, Lopera sẽ đưa bản thân vào trạng thái niệm chú Ready to Shoot. Đồng thời, cô nàng sẽ nhận thêm một lượng cộng dồn Flaming Bullet. Flaming Bullet là một loại burst status, có khả năng gây thêm 3 cộng dồn burn cho mục tiêu với mỗi đòn tấn công của Lopera và trừ đi một cộng dồn khi được kích hoạt. Sau đó, vào cuối hiệp, nếu như Lopera vẫn còn cộng dồn Flaming Bullet và vẫn trong trạng thái niệm chú Ready to Shoot, thì cô nàng sẽ thi triển một đòn đánh theo sau Bullseye cho kẻ địch. Bullseye là một đòn tấn công đơn mục tiêu, gây sát thương Reality Dam và cung cấp cho toàn bộ đồng minh hiệu ứng Right on Target trong vòng 2 hiệp. Right on Target là một loại buff startup giúp gia tăng sát thương bạo kích tương đương với 10% lượng sát thương bạo kích của Lopera. Hơn nữa, nếu như mục tiêu bị Bullseye tấn công có từ 20 cộng dồn burn trở lên, thì hiệu ứng của Right on Target sẽ được tăng thêm 100%, nghĩa là tăng gấp đôi lượng sát thương bạo kích. Ví dụ như khi Lopera có 180% sát thương bạo kích, thì khi thi triển đòn đánh Bullseye, toàn bộ đồng minh sẽ nhận được thêm 18% sát thương bạo kích. Và nếu như kẻ địch có 20 cộng dồn burn trở lên, thì lượng sát thương bạo kích mà cô nàng cung cấp sẽ là 36%. Có lẽ chính vì lý do này mà Bullseye có cơ chế ưu tiên nhắm vào kẻ địch có nhiều cộng dồn burn nhất trong trận. Còn kỹ năng thứ hai của Lopera là Double Pack Up. Khi thi triển, Lopera gây sát thương Reality Dam cho một mục tiêu chỉ định, đồng thời chuyển hóa một lượng cộng dồn Flaming Bullet của bản thân thành Incantation Bullet hoặc là Ritual Bullet cho đồng minh, phụ thuộc vào vị trí đứng trong đội hình. Những đồng minh đứng trước Lopera sẽ nhận hiệu ứng Incantation Bullet, giúp gia tăng 25% Incantation Mine cho người nhận buff và trừ đi một cộng dồn khi kích hoạt. Còn những đồng minh đứng sau Lopera thì sẽ nhận hiệu ứng Ritual Bullet, giúp gia tăng 25% Ultimate Mine cho người nhận buff và cũng trừ đi một cộng dồn khi kích hoạt. Lưu ý rằng, mỗi đồng minh sẽ chỉ nhận hiệu ứng này một lần. Có nghĩa là nếu trong đội hình 4 người, thì Lopera sẽ tiêu tốn 3 cộng dồn Flaming Bullet nếu như muốn cung cấp toàn bộ hiệu ứng cho 3 đồng minh. Thế nhưng, như mình đã nêu ở trên, thì Flaming Bullet sẽ trừ ngay một cộng dồn khi Lopera tấn công kẻ địch. Và thẻ Double Pack Up cũng là một kỹ năng tấn công, nên là sẽ tiêu hao một cộng dồn Flaming Bullet trước, sau đó mới chuyển đổi lượng Bullet còn lại cho đồng minh. Vậy nên, ví dụ như trong đội hình 4 người, sau khi sử dụng kỹ năng Double Back Up, thì Lopera sẽ mất ngay nhiều nhất 4 cộng dồn Flaming Bullet. Đơn giản hóa lại là lượng đạn tiêu thụ nhiều nhất bằng với số thành viên trong đội, nên là hãy lưu ý điều này để tính toán số đạn cần thiết khi chiến đấu. Bên cạnh đó, cơ chế chuyển đổi Flaming Bullet sẽ được phân phát từ trái sang phải, nghĩa là cung cấp Incantation Bullet trước, sau đó mới đến Ritual Bullet. Do vậy, nếu như lượng Flaming Bullet không đủ, thì nhân vật phía sau sẽ không thể lấy được Ritual Bullet. Chính vì thế, hãy chú ý sắp xếp đội hình của cô nàng. Thông thường thì Lopera sẽ đứng ngay sau những nhân vật có khả năng gây sát thương tốt trong đội hình qua các đòn đánh thường. Còn những chủ lực gây sát thương lớn qua Ultimate sẽ đứng ngay sau Lopera ở vị trí đầu tiên để tránh gặp bất lợi trong trường hợp thiếu đạn. Còn kỹ năng Ultimate của Lopera là một thẻ dạng buff cho bản thân. Khi thi triển, Lopera sẽ thiết lập một array Crucible Arsenal trong vòng 3 hiệp. Khi ở trong array này, toàn bộ đồng minh sẽ được gia tăng thêm 40% tỷ lệ bạo kích. Đồng thời, lượng tỷ lệ bạo kích vượt ngưỡng 100% sẽ được quy đổi thành 40% lượng sát thương bạo kích. Và ứng với mỗi loại bullet hiện có, hệ số này sẽ được tăng thêm 10%, tối đa 5 lần. Ví dụ như khi một nhân vật trong array đang có 80% tỷ lệ bạo kích và đang có 2 cộng dồn bullet, thì lượng tỷ lệ bạo kích sau khi được gia tăng sẽ là 120% và vượt ngưỡng 20%. Vì vậy, lượng quy đổi thành sát thương bạo kích sẽ là 12%. Có thể đơn giản hóa bằng việc array sẽ cung cấp thêm 40% tỷ lệ bạo kích và khoảng từ 0 đến 36% sát thương bạo kích. Bên cạnh đó, lượng bullet của toàn bộ đồng minh sẽ không bị cạn kiệt, sẽ có ít nhất một bullet được giữ lại cho tới khi kết thúc array. Cả Flaming Bullet, Incantation Bullet và Ritual Bullet đều được tính là các loại bullet và được tính cho hiệu ứng này. Có nghĩa là khi nhân vật tấn công và các loại đạn bị mất cộng dồn, thì số cộng dồn sẽ chỉ dừng lại ở 1 điểm và sẽ không bị mất thêm nữa. Điều này mang lại giá trị chuyển đổi hiệu lực của các loại đạn.
từ số cộng dồn sang số hiệp của Array, nên là sẽ có hiệu quả vô cùng cao đối với những chủ lực thi triển đòn tấn công nhiều và liên tục. Vì lẽ đó, Ultimate của Lopera có giá trị tốt và cần được duy trì trong vận hành. Còn về Insight của Lopera thì Insight 2 cung cấp cho cô nàng 15% sát thương bạo kích khi vào trận, phụ trợ thêm một chút hiệu ứng cho đồng minh qua buff Right on Target. Ở Insight 1, khi Lopera tấn công và kích hoạt Bullet thì cô nàng sẽ nhận thêm 1 điểm oxy cho bản thân và hồi phục 50% lượng HP đã mất cho một đồng minh có phần trăm HP thấp nhất. Cả thẻ tấn công và đòn đánh theo sau khi kích hoạt Bullet đều được hồi lại điểm oxy cho Lopera. Vì lẽ đó, Insight 1 mang lại giá trị cao khi có thể cung cấp oxy liên tục mỗi hiệp cho cô nàng, khiến cho Lopera trở thành một nhân vật tiêu tốn AP vô cùng ít của đội hình. Hơn nữa, lượng hồi phục sau mỗi đòn tấn công khi kích hoạt Bullet cũng có giá trị rất tốt, khi mà Lopera có tần suất kích hoạt Bullet cao, dẫn đến việc cô nàng có thể kích hoạt hồi phục đều đặn mỗi hiệp. Không chỉ vậy, thật bất ngờ là lượng hồi phục theo phần trăm HP đã mất của Lopera có thể bạo kích được và cũng có thể tương tác với chỉ số Healing Done. Vậy nên, đây sẽ là những loại chỉ số mà cô nàng có thể hướng tới. Còn ở Insight 3, Lopera sẽ nhận ngay 1 điểm oxy khi vào trận. Đồng thời, với mỗi đồng minh mang thuộc tính Beast, Spirit hay là Intellect, thì cô nàng sẽ nhận thêm 1 điểm oxy nữa, tối đa là 2 điểm oxy. Nghĩa là Lopera sẽ nhận ngay nhiều nhất 3 oxy khi vào trận nếu đáp ứng đủ điều kiện. Nhìn chung, Insight 3 mang lại giá trị tốt, khiến cho cô nàng có thể đẩy nhanh quá trình tiến vào chu kỳ ngay ở những hiệp đầu tiên và nhận thẻ Ultimate ngay ở hiệp thứ 2. Tổng kết lại thì Lopera có một kỹ năng được thiết kế hài hòa và mang lại hiệu ứng rất tốt trong chiến đấu. Thực ra lúc đầu mình không có kỳ vọng nhiều về cô nàng. Tuy nhiên sau khi trải nghiệm, Lopera mang lại một cảm giác chơi rất thoải mái và hiệu quả. Vậy nên, mình đánh giá cô nàng là một nhân vật hỗ trợ mạnh mẽ với lượng tiêu tốn AP vô cùng thấp mà vẫn đem lại lượng buff dồi dào và ổn định nếu như vận hành chuẩn chỉ. Bên cạnh đó, lượng hồi phục của cô nàng ở mức khá, nhưng với tần suất hồi phục cao và không hề tiêu tốn tài nguyên của trận đấu, thì mình nhận định khả năng hồi phục của Lopera ở mức tốt. Tuy nhiên thì lượng sát thương của Lopera chỉ ở mức trung bình, do cô nàng có lượng base attack thấp và lượng scale không quá ấn tượng. Về vận hành, Lopera chỉ cần sử dụng thẻ channel lúc đầu khi vào trận để cung cấp Bullet. Sau đó, cô nàng hoàn toàn có thể duy trì lượng Bullet liên tục cho đội hình qua thẻ Ultimate và khả năng hồi lại Moxie đến từ Insight 1. Từ đó cung cấp liên tục hiệu ứng gia tăng sát thương cho đội hình qua kỹ năng Double Backup. Nhìn chung, Lopera mang lại độ hiệu quả rất cao trong đội hình 4 người. Mặc dù chưa có nhiều nhân vật tương tác với hiệu ứng Bullet, nhưng với bộ kỹ năng dễ chơi và dễ trúng thưởng, nên Lopera là một nhân vật rất có tiềm năng trong tương lai nếu như xuất hiện thêm nhân vật tương tác với hiệu ứng Bullet hay là dịch chuyển vị trí trong đội hình. Về đội hình của cô nàng, hãy nói về đội hình Burn trước tiên. Vì Lopera có khả năng cung cấp hiệu ứng Burn ổn định, nên tất nhiên cô nàng sẽ phù hợp khi đi cùng với những nhân vật như Spathodia, Jay hay là Iso. Tuy nhiên thì các bạn không cần thiết bắt buộc phải sử dụng cả 4 nhân vật này trong đội hình, vì khi đó lượng Burn sẽ khá thừa. Vậy nên, hãy linh hoạt trong việc sắp xếp, chỉ cần 2 đến 3 nhân vật cung cấp Burn trong đội hình là được. Bên cạnh đó thì Lopera là một nhân vật hỗ trợ rất linh hoạt, có thể kết hợp với hầu hết các chủ lực cần đến lượng gia tăng sát thương, chỉ số bạo kích cũng như lượng hồi phục cho đồng minh. Và cô nàng sẽ mang lại hiệu quả rất tốt khi đi cùng với những nhân vật tận dụng tốt chỉ số Incantation Mind, bởi khả năng tận dụng hiệu ứng này cao hơn so với Ultimate Mind, với tần suất thi triển kỹ năng cao hơn. Tiêu biểu như là Lucy, Anjonala hay là Yunanji đều có thể được hưởng lợi từ hiệu ứng gia tăng sát thương của cô nàng. Bên cạnh đó thì Kakania cũng kết hợp rất tốt với Lopera, với việc nhận hồi phục liên tục để kích hoạt gây sát thương Genesis Dam và tăng cường khả năng duy trì cho cô nàng. Về chỉ số cho Lopera thì như mình đã nêu ở trên, cô nàng có thể hướng tới các loại chỉ số như là Healing Done, tỷ lệ bạo kích hay là sát thương bạo kích. Còn các chỉ số gia tăng sát thương khác thì không quá quan trọng, do Lopera không hề đóng góp nhiều sát thương trong chiến đấu. Về Resonance, các bạn có thể tham khảo phương án lắp như sau. Phương án hướng tới gia tăng sát thương bạo kích và một lượng vừa đủ tỷ lệ bạo kích để Lopera có thể hồi phục bạo kích một cách ổn định. Còn về pattern của Lopera thì với việc cô nàng là một hỗ trợ gia tăng hiệu ứng nên là bạn có thể sử dụng phương án gốc ban đầu để tiết kiệm tài nguyên. Còn nếu như bạn muốn đầu tư cho cô nàng thì có thể sử dụng phương án như trên hình. Tuy nhiên thì độ hiệu quả gia tăng không quá đáng kể so với phương án gốc. Đối với các phương án sidekip của Lopera thì không thể không kể đến trấn 6 sao mới The Third Commitment. Sidekip gia tăng thêm chỉ số HP ở dòng phụ. Đồng thời khi người trang bị kích hoạt hiệu ứng Bullet thì sẽ nhận thêm một lượng khá sát thương bạo kích. Hơn nữa, khi người trang bị thiết lập Array thì Array đó sẽ được bổ sung thêm hiệu ứng gia tăng Incantation Mind và Ultimate Mind. Vì lẽ đó, sidekip hoàn toàn phù hợp với khả năng hỗ trợ của Lopera, trở thành best in slot của cô nàng. Ngoài lời một chút thì mình thấy sidekip này có nội tại rất đặc biệt, đó là có thể ảnh hưởng tới chỉ số của đồng đội và là sidekip hiếm hoi gia tăng sát thương cho đồng đội một cách hiệu quả. Vì lẽ đó, theo mình đây là một sidekip rất tốt, nên các bạn có thể đầu tư và nâng cấp lên A5 để sử dụng cho Lopera và những nhân vật khác có khả năng tạo array trong đội hình.
Ngoài ra thì với việc cô nàng hướng tới những loại chỉ số rất đặc trưng, thì những sải kíp khác đều không mang lại hiệu quả quá tốt. Một vài sải kíp mà bạn có thể sử dụng là Thunderous Apollos, Stray of the Path, Outside the City, Knock on the Door hay là An Afternoon Nap là những sự lựa chọn tạm thời nếu như bạn chưa thể sở hữu trấn. Cuối cùng, về portrait của Lopera thì cô nàng có một bộ portrait với sự tăng trưởng ở mức trung bình. Cả portrait 1, 3, 4 và 5 đều mang lại giá trị chỉ ở mức khá ổn. Trong đó thì portrait 3 và portrait 5 đem lại giá trị nhỉnh hơn một chút so với hai portrait còn lại do khả năng cung cấp thêm sát thương cho đồng minh và tăng cường vận hành. Còn portrait 2 mang lại hiệu quả không quá cao bởi lượng Flaming Plus tăng lên không mang lại hiệu quả, cũng như việc tăng hệ số bạo kích của Right on Target mang lại giá trị không quá tốt. Theo mình, điều này là do bộ kỹ năng của Lopera đã khá hoàn thiện ngay từ khi ở portrait 0, nên là các mốc portrait đằng sau mặc dù mang lại những chỉ số khá tốt trên giấy tờ, nhưng trên thực tế thì lại không quá cần thiết trong thực chiến. Tổng kết lại thì sau khi trải nghiệm Lopera, mình đánh giá cô nàng là một nhân vật hỗ trợ rất tốt. Cô nàng có lối vận hành đơn giản và hiệu quả, đem lại nguồn gia tăng sát thương tốt và hỗ trợ hồi phục ổn định ngay khi ở portrait 0. Đồng thời, Lopera có thể linh hoạt kết hợp đội hình và có nhiều tiềm năng phát triển trong tương lai. Chính vì thế, các bạn có thể hướng tới nhân vật này khi cô nàng được ra mắt ở phiên bản Global. Và trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Lopera. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại! Show me what you got. Perfectly understood. Ready, aim. The moment of silence. Please, allow me. Fresh from the crucible. Learn from silence. Stay back, I say. Is that really the best you have to offer? The moment of utterance. Wait for the pop. We walk in long nights. Please, mortal. These will hurt longer if I need. Perfectly understood. The moment of silence. Feel my dark embrace. Keep calm. Till the torch is lit. Stay back, I say. The moment of silence. Aye, master. We walk in long nights. Feel my dark embrace. Benefit from reading. Stay back, I say. The scale of your soul has tilted. The balance needs to be restored. Sweet dreams. Wait for the pop. Fight. Do you have a little faith in me, master? The moment of utterance. The moment of silence. Perfectly understood. Dark embrace. Benefit from reading. Please, more take back this thing.
feel. I should excuse myself. Oh, finally. Thought you'd forgotten.